Bùng nổ kinh tế, lối sống hưởng thụ cũng bùng nổ tại Trung Quốc. Tuy nhiên, điều này đang thay đổi. Lối sống căn cơ lên ngôi, tiết kiệm là thượng sách. Mức độ giảm tiêu dùng ở người trẻ Trung Quốc lớn nhất hơn một thập kỷ qua. Trung Quốc đang dần điều chỉnh lại những giá trị cơ bản. Hôm nay điểm hẹn thứ 5 hàng tuần, chúng ta sẽ cùng đến với câu chuyện quốc tế và chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với biên tập viên Quang Duy. Xin chào anh. Xin chào anh Mạnh Cường. Ngày hôm nay thì anh Duy sẽ cho tôi cũng như là quý vị khán giả tìm hiểu rất là nhiều những câu chuyện thú vị về đạo đức sống mới của người dân Trung Quốc, phải không ạ? Vâng, đúng rồi ạ. Vâng, xin kính chào quý vị khán giả. Sau những thập kỷ bùng nổ kinh tế mang lại sự thịnh vượng thì trong xã hội Trung Quốc xuất hiện xu hướng tiêu xài xa xỉ, ưa lối sống hưởng thụ, đề cao chủ nghĩa cá nhân. Điều này dẫn đến phản ứng trong xã hội và phía chính quyền đưa ra những sự điều chỉnh trước những hiện tượng được cho là đi quá xa giá trị truyền thống. Chẳng hạn như sự xuất hiện của các hộ gia đình thu nhập tốt nhưng không muốn có con cái, được gọi là thế hệ Dink, viết tắt của cụm từ tiếng Anh tạm dịch là hộ gia đình có hai nguồn thu nhập từ vợ và chồng nhưng không có con cái. Theo thống kê, hiện có nửa triệu cặp vợ chồng thuộc thế hệ Dink, hai thu nhập, không có con cái ở Trung Quốc. Các cuộc điều tra dân số chính thức từ năm 1980 đến năm 2010 cho thấy các hộ gia đình Dink đã tăng lên từ thập kỷ này qua thập kỷ khác. Quá trình đô thị hóa đã diễn ra mạnh mẽ ở Trung Quốc trong 40 năm qua. Tuy nhiên, sự trỗi dậy kinh tế của Trung Quốc cũng đồng nghĩa với việc chi phí nhà cửa, giáo dục và chăm sóc con cái tăng vọt. Đó cũng là một lý do khiến một bộ phận giới trẻ nước này không muốn sinh con để có thể tập trung cho sự nghiệp và hưởng thụ cuộc sống cá nhân hơn. Một cuộc khảo sát được thực hiện hồi tháng 2 ở thủ đô Bắc Kinh cho thấy cứ 10 cặp vợ chồng thì có một cặp chọn không sinh con. Trong số đó, 39% cho biết việc nuôi dạy con cái mất quá nhiều thời gian và ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của họ. 18,6% không muốn có con vì lý do kinh tế và 16,7% cho biết họ quá bận rộn với công việc nên chọn cách không sinh con. Thế nhưng thời thế bây giờ đã khác. Các vấn đề trong nền kinh tế hiện nay và chủ trương của nhà nước đang kéo chậm xu hướng tiêu xài xa hoa quá mức ở Trung Quốc. Mua xe, mua nhà, ăn sang hay là đi du lịch nước ngoài thì không còn là ưu tiên. Cũng không làm móng, không làm tóc, chỉ dùng mỹ phẩm nội địa, giảm cả việc đi xem phim ngoài rạp là một trong số những thứ thay đổi của xu thế tiêu dùng mới của người trẻ Trung Quốc. Theo phân tích của các chuyên gia thì mức độ giảm tiêu dùng của người trẻ Trung Quốc hiện nay là lớn nhất kể từ hơn một thập kỷ qua. Theo thăm dò của Ngân hàng Trung ương Trung Quốc thì gần 60% người Trung Quốc giờ muốn tiết kiệm hơn là tiêu dùng hay đầu tư. Cách đây 3 năm thì con số này mới là 45% thôi. Một ví dụ khác về một cô gái đã chia sẻ hơn 100 video trên mạng hướng dẫn cách làm bữa tối với chi phí tiết kiệm chỉ mất 10 nhân dân tệ, tức là khoảng 33.000 đồng Việt Nam. Nội dung này thì thu hút hàng trăm nghìn lượt theo dõi. Như vậy có thể thấy rằng lối sống căn cơ, chia sẻ sự thịnh vượng cho toàn xã hội thực ra đã được khuyến khích một cách chính thức ở Trung Quốc một thời gian gần đây. Chúng tôi đã kết nối phóng viên thường trú của Đài truyền hình Việt Nam để giúp quý vị thấy rõ toàn cảnh của chủ trương này ở Trung Quốc. Vâng, thưa anh Thái Bình, vậy là người Trung Quốc nhận thấy đã đến lúc không thể tiếp tục lối sống thiên về tiêu xài, hưởng thụ, đúng không anh? Vâng, sau một vài thập niên kinh tế phát triển nhảy vọt, nhiều giá trị đạo đức bị lệch chuẩn, nhiều lĩnh vực văn hóa xã hội có nguy cơ vượt ra khỏi ngoài tầm kiểm soát. Đó là lý do Trung Quốc, một nước đậm chất Á Đông, muốn chấn chỉnh, xây dựng lại những giá trị đạo đức cơ bản của xã hội. Dĩ nhiên là đại đa số người dân rất hoan nghênh. Đi đâu đến các cửa hàng, quán ăn cũng rộ lên phong trào quan phản xiển tung, nghĩa là ăn hết đĩa, ăn sạch thức ăn. Nét đẹp về tiết kiệm, tích cóp phòng cơ thời khó khăn được nêu bật. Nó đánh vào một bộ phận người mới giàu lên, ăn uống thừa mứa, lãng phí. Mới đây nhất, Cục Quản lý Thị trường Trung Quốc ra quân kiểm tra xử phạt những doanh nghiệp điểm bán bánh trung thu xa xỉ, nhân bào ngư, vi cá, hộp giác vàng. Nếu một hộp mà giá hơn 500 nhân dân tệ, tức là 1.700.000 đồng thì sẽ bị phạt. Bởi Tết Trung Thu là Tết đoàn viên quây quần bên gia đình, người thân ăn bánh ngắm trăng, chứ không phải sặc mùi vật chất đổi chác. Vâng, đấy là chấn chỉnh đại chúng. Thế còn một bộ phận người giàu, người nổi tiếng thì có nằm trong tầm ngắm chấn chỉnh hay không, thưa anh Thái Bình? Hơn một năm nay, Cơ quan Quản lý Không gian mạng của Trung Quốc đã triển khai chiến dịch thanh lọc mạng xã hội. Trong đó có quy định cấm nghệ sĩ khoe của, khoe cuộc sống xa hoa hưởng lạc. Cơ quan này lý luận, quan niệm tôn sùng tiền bạc, ham hưởng thụ,
hơn là lao động chân chính của một bộ phận người nổi tiếng sẽ ảnh hưởng đến giới trẻ bắt chước rồi bất chấp tất cả để làm giàu hưởng thụ. Một loạt nghệ sĩ nổi tiếng vi phạm pháp luật không chuẩn mực về đạo đức lối sống bị phong sát, tức là cấm sống. Các tỷ phú ngành công nghệ giàu lên nhanh chóng nhờ chính sách. Cơ quan chức năng Trung Quốc cũng đã chấn chỉnh, trong đó nêu cao tinh thần trách nhiệm của doanh nhân, người giàu với cộng đồng xã hội. Doanh nghiệp tỷ phú phải đầu tư nhiều vào vùng nông thôn, vùng khó khăn, chứ không chỉ chăm vào kiếm lợi nhuận ở những vùng béo bở, hay đưa ra những quy định nhằm nâng cao thu nhập, đời sống của công nhân người lao động. Những nỗ lực đó cũng nhằm rút ngắn khoảng cách giàu nghèo, hướng tới xây dựng một xã hội thịnh vượng chung. Trở lại trường quay. Vâng, xin cảm ơn anh Thái Bình. Như vậy có thể nói Trung Quốc đang hình thành một đạo đức sống mới, một cách phản ứng tự nhiên với những gì đi quá đà, xa rời bản chất thật, giá trị thật, điều chỉnh lại các giá trị để sự thịnh vượng được chia sẻ chung cho mọi tầng lớp trong xã hội.